Xin chào quý vị và các bạn đã đến với kênh Quân sự Hà Nam, nơi chia sẻ tổng hợp các tin tức chính trị quân sự trong khu vực và trên thế giới. Hôm nay là ngày 29 tháng 4 năm 2022. Bản tin của chúng ta sẽ gồm những tin tức sau đây. Thứ nhất, Mỹ đang muốn đoạt Ấn Độ khỏi vòng tay của Nga. Trong đó, sắp tới, Tổng thống Joe Biden và Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi sẽ có một cuộc gặp mặt tại hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo thuộc nhóm Bộ Tứ Kim Cương ở Tokyo. Trong đó thì Thủ tướng Joe Biden dự kiến sẽ nỗ lực để đưa New Delhi vào tầm ảnh hưởng của mình. Trước đây thì Tổng thống Mỹ đã từng gặp ông Modi nhiều lần, nhưng mà lần gần nhất hai nhà lãnh đạo đã có cuộc gặp mặt trực tuyến, nhưng ông Biden đã không thể lay chuyển được lập trường của Ấn Độ, khi mà cái lập trường này không phải lúc nào cũng phù hợp với mục tiêu của Washington. Trong các cuộc họp nhóm bộ tứ trước đó, kể cả cuộc họp trực tuyến giữa ông Biden và Thủ tướng Modi, có vẻ như đã có chút ánh sáng trong quan điểm hai bên về cuộc chiến giữa Nga và Ukraine. Đây là một trong những vấn đề chính trong chương trình nghị sự của nhóm Bộ Tứ Kim Cương, nhưng mà Ấn Độ đã từ chối tuân theo các đường lối của Mỹ. Tuy nhiên, bất chấp mọi nỗ lực phản kháng của sự gay gắt của chính quyền Biden thì cũng phải trùng xuống vì mục tiêu là đặt Ấn Độ làm đối trọng với Trung Quốc. Tại phiên điều trần Quốc hội hôm thứ Tư thì Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã trấn an các nhà lập pháp rằng tuy những điều chúng ta thấy trong ngắn hạn là rất khó chịu, nhưng Mỹ và Ấn đang chia sẻ những mục tiêu dài hạn. Trong đó thì đó là Trung Quốc, mối quan tâm chung của cả hai bên. Hiện tại thì mối quan tâm lớn nhất của Mỹ vẫn là nguồn năng lượng dồi dào của Nga đang chảy sang các nước khác. Trong khi đó, Ấn Độ thì khăng khăng điều này là nằm ngoài chương trình nghị sự của nhóm Quad. Tuy nhiên thì bất chấp việc Washington cho rằng New Delhi đang cố gắng tiếp tay cho nền kinh tế của Nga, thì ông Blinken vẫn tự tin tuyên bố là Mỹ đang làm suy yếu các mối quan hệ này và một số quốc gia đang xem xét lại các mối quan hệ của họ với Nga. Đó là bản tin thứ nhất về tình hình Ấn Độ và Mỹ. Bản tin thứ hai, Tổng thống Biden nói Mỹ sẽ không để Nga đe dọa cắt năng lượng với châu Âu. Trong đó thì Tổng thống Joe Biden tuyên bố hôm thứ Năm rằng Mỹ sẽ không để Nga sử dụng khí ga, tống tiền gây sức ép với các đồng minh châu Âu nhằm hủy bỏ các lệnh trừng phạt vì Moscow xâm lược Ukraine. Trong đó thì hôm thứ Tư, Nga đã cắt nguồn cung khí đốt đến Ba Lan và Bulgaria khi mà hai nước này đã từ chối thanh toán khí đốt bằng đồng rúp, và Ba Lan thì còn trừng phạt cả công ty khí đốt khổng lồ của Nga, đó là Gazprom. Nhận xét về hành động này thì Mỹ cho rằng Nga đang tự bắn vào chân mình. Nhưng mà trong đó Ngoại trưởng Mỹ đã nói là Nga đang tự làm giảm doanh thu và nguồn lực tài chính từ việc bán khí đốt của chính mình. Trong đó thì để chứng minh với Thượng viện Mỹ, ông Blinken cho biết là các lô khí đốt hóa lỏng của Hoa Kỳ đã tới châu Âu và sẽ giúp bù đắp bất cứ sự thiếu hụt nào mà Moscow có thể dùng để tống tiền nó châu Âu. Bản tin tiếp theo đó là Ấn Độ đang tìm cách mua tài sản bị trừng phạt của Nga. Trong đó thì Ấn Độ đang yêu cầu các công ty năng lượng nhà nước đánh giá khả năng mua cổ phần của một số tập đoàn dầu khí lớn nhất châu Âu, đó là công ty BP, trong công ty trừng phạt Rosneft của Nga. Trước đó thì BP đã thông báo họ sẽ từ bỏ 19,75% cổ phần của mình trong Rosneft. Trong tuần trước, một số nguồn tin cho biết Bộ Dầu mỏ của Ấn Độ đã gửi yêu cầu đến một số công ty dầu mỏ của nước mình. Tuy nhiên thì các công ty và Bộ Dầu mỏ này của Ấn Độ thì đã không trực tiếp trả lời câu hỏi của báo chí. Lời đề nghị của Ấn Độ mua cổ phần của Rosneft đến ngay sau khi giám đốc điều hành của công ty BP, đó là Bernaloni, gặp Bộ trưởng Dầu mỏ Ấn Độ là Harshdeep Singh Puri vào tháng 3. Bên cạnh đó thì Ấn Độ cũng yêu cầu các chi nhánh đầu tư nước ngoài của Oil and Natural Gas Export xem xét mua 30% cổ phần của công ty ExxonMobil Corp nắm giữ trong dự án Sakhalin ở Viễn Đông của Nga. Trong đó thì Exxon đang là đơn vị điều hành và nắm giữ khoảng 20% cổ phần của dự án. Vào tháng 3 thì Exxon cho biết họ sẽ rút khoảng 4 tỷ đô la tài sản và ngừng tất cả các hoạt động của mình tại Nga, bao gồm cả dự án Sakhalin 1. Tin tiếp theo là cũng từ Ấn Độ, đó là 42 chuyến tàu của Ấn Độ đã bị hủy để dọn đường cho các toa tàu chở than trong bối cảnh thiếu hụt năng lượng. Các quan chức Ấn Độ cho biết là hôm 29 tháng 4 là 42 chuyến tàu trên Ấn Độ đã bị hủy bỏ vô thời hạn để xem xét những toa tàu chở than di chuyển nhanh hơn nhằm giải quyết tình trạng dự trữ than ở các nhà máy nhiệt điện ở nước này đang giảm nhanh chóng, dẫn đến tình trạng mất điện và sự phẫn nộ ở nhiều bang. Trong đó thì các quan chức đường sắt nước này
đang tìm cách vận chuyển than một cách bình thường và cắt giảm thời gian vận chuyển tới các nhà máy. Giám đốc điều hành của đường sắt Ấn Độ cho biết với Bloomberg rằng động thái hủy tàu này chỉ là tạm thời và dịch vụ đường sắt sẽ quay trở lại ngay sau khi mọi thứ trở lại bình thường. Trong đó thì trước đó 3 chuyến tàu của Ấn Độ cũng đã bị hủy và nó đã được khôi phục sau khi các nghị sĩ địa phương biểu tình. Hiện tại thì tình trạng thiếu hụt năng lượng của Ấn Độ đang lên đến đỉnh điểm. Bộ trưởng Bộ Điện lực nước này cho biết là lượng than ở các nhà máy nhiệt điện chỉ còn sử dụng được trong chưa đến 1 ngày. Trong khi đó là công suất thiết kế là đáng nhẽ phải là 21 ngày lượng than dự trữ. Và đó là bản tin kết thúc của chương trình tin tức chính trị hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.